Lần này nó có vẻ cẩn thận hơn, nó phát hiện có ít nhất 2 con chuột, phen này no nê luôn, he he. Bao nhiêu sự tinh túy trong kỹ năng rình mồi, nó áp dụng hết cho lần thua đủ này. Lần này thì đỉnh cao của sự ngao ngớ, khi chân nó bị kẹp một hòn sỏi, và rồi. Thôi gặm cỏ, nhai tuyết cho lẹ. Tụi nó biết hết rồi còn rình với mò gì nữa. Đó, dạ thưa thú săn mồi kiêu hãnh. Con mồi nó kiếm ăn no nê rồi, giờ nó về ngủ hết rồi ạ. Ngài ngồi đây chờ chi nữa vậy?